Anh cứ nghĩ rằng em không biết những điều anh làm đằng sau lưng em. Anh cứ nghĩ rằng em ngu ngốc, không hề hay biết những chuyện quần quanh, những món game vụng trộm, những dòng tin nhắn mỗi đêm cùng game. Em biết bây giờ anh đã có nhiều trò mới, nhưng em sẽ luôn dõi theo và lặng yên như không biết gì. Em muốn thấy vai diễn của anh sẽ đi về đâu. Đừng mong em tin điều gì và đừng nói yêu em nữa đi, vì em biết lời nói đó đâu chẳng dành riêng em.